Vitis vinifera, nho là cây ăn quả của vùng bán ôn đới ấm, trồng chủ yếu ở châu Âu như Pháp, Ý, Bồ Đào Nha, Nga. Ngoài ra còn trồng nhiều ở Bắc và Trung châu Mỹ. Các nước vùng nhiệt đới châu Á cũng có trồng nhưng chiếm một phần nhỏ như ở Ấn Độ, Thái Lan, Philippines. Theo thống kê năm 1983, sản lượng nho trên toàn thế giới khoảng 65 triệu tấn, hơn cả cam quýt và chuối. Trong đó châu Âu chiếm khoảng 45 triệu, châu Mỹ khoảng 11 triệu, châu Á chỉ khoảng 7,5 triệu tấn. Năng suất dao động khá lớn, từ 5,2 đến 27,0 tấn ha, cao nhất là Hà Lan, Ấn Độ. Quả nho chứa nhiều đường, khoảng 20%, tương đương với các loại quả ngọt như vải, nhãn, hồng, cao hơn nhiều loại quả ôn đới khác. Nho cũng chứa nhiều loại muối khoáng như kali, phosphor, canxi, magie, lưu huỳnh, nhưng về vitamin và lượng calo thì không bằng nhiều loại quả khác. Quả nho ngoài dùng ăn tươi, một lượng rất lớn dùng chế rượu vang, ngoài ra còn làm nho khô, nho nóng hột và nước giải khát. Có những giống nho, những vùng chuyên trồng nho để làm rượu. Cây nho có tán lá dày và xanh, quả sai và treo thành từng chùm, màu xanh hoặc đỏ tím bóng láng nên còn trồng làm cây che bóng mát và cây cảnh. Ở nước ta, nho trồng được từ Bắc tới Nam. Ở miền Bắc trồng lẻ tẻ, năng suất và chất lượng kém. Vùng nho tập trung nổi tiếng ở Phan Rang, Ninh Thuận, với diện tích 2.000 hecta. Ngoài ra có trồng khá phổ biến ở Bắc Bình Thuận và Nam Khánh Hòa. Nho ở nước ta chủ yếu dùng ăn tươi nội địa, khả năng xuất khẩu và chế biến còn rất thấp. Ở Phan Rang, cây nho có thể thu hoạch quả một năm 2 vụ hoặc 2 năm 5 vụ. Vụ nho đông xuân thu hoạch tháng 2-3 cho năng suất và chất lượng tốt nhất. Sau đó là vụ hè thu vào tháng 7-8. Vụ thu đông vào tháng 10 năm 11 năng suất và chất lượng thấp nhất do gặp mưa lớn. Năng suất nho ở Phan Rang đạt trên 20 tấn. Cá biệt với 60 tấn có thể so sánh với các nước đạt năng suất cao trên thế giới, nhưng lại không ổn định do chưa được đầu tư kỹ thuật.
thể trồng nho được vì có thể đảm bảo cho ít nhất một lứa nho ra lá, ra hoa và chín trước mùa mưa. Đi nho có thể trồng trên nhiều loại đất, từ đất cát khô, đất lẫn sỏi đá đến đất thịt nặng với nhiều mức độ kỳ như khác nhau nếu được đầu tư thích đáng, đúng kỹ thuật. Tuy nhiên, không nên trồng trên các loại đất sét nặng, cần canh tác bông, thoát nước kém, đất phẳng và đất chua không được cải tạo. Nên trồng trên loại đất nhẹ có kết cấu tốt, tơi xốp và điều quan trọng là phải thoát nước. Độ pH thích hợp là từ 6,5 đến 7,5. Trong các giống nho để ăn tươi thì cần phải chọn đất tốt, đất kém thì diêu thích hợp trong các giống nho làm rượu. Vùng trồng nho chính ở nước ta là tỉnh Yên Bái. Ở đây tuy có nhiệt độ khá cao, trung bình cả năm khoảng 27 độ C, nhưng tương đối ôn hòa, lượng mưa thấp, trung bình cả năm khoảng 900 mm. Ánh sáng rất dồi dào, thoát nước, tươi hơi chua và nhờ rất dinh dưỡng nhưng có khả năng cải tạo được nhờ bón phân vôi và tăng cường phân bón. Ở miền Bắc, khó khăn lớn nhất do việc trồng nho là ẩm độ không khí cao và mưa nhiều, không có mùa thu rõ rệt. Còn ở các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long chủ yếu là do mực nước ngập cao, rất thường xuyên ngập và bị lũ lụt nên không trồng nho được. Trên đất cát hoặc đất có độ pH cao, thiếu bo. B. Trên lá non xuất hiện những vùng có màu vàng bẩn giữa các gân lá, ngọn ruột lại, thiếu bo nặng thì một số đọt và hoa bị chết khô, đậu quả ít, nhiều quả bị nứt khi chín, thường xảy ra trên đất có cấu trúc kém, vùng có lượng mưa nhiều. Sắc, ke, lá ngọn chuyển màu vàng kem và hơi nhỏ lại.